Đây là một trò ảo thuật. Mình cho khán giả lựa chọn 10 lá bài bất kỳ. Sau đó để họ xào bài lên một cách lộn xộn và lựa chọn một lá bài ngẫu nhiên. Hãy ghi nhớ lá bài đó. Tiếp tục để lá họ chọn vào vị trí thứ 4 từ trên xuống và cắt bài giả như vậy. Cuối cùng mình sẽ loại bỏ, giữ lại, loại bỏ và giữ lại như vậy, lần lượt đến hết. Và mình sẽ còn duy nhất một lá bài, đó là lá bài khán giả chọn. Đây là một trò ảo thuật có hiệu ứng, đó là bộ bài tự động tìm ra được lá họ chọn. Mình cho khán giả rút ra một lá bài bất kỳ. Và tương tự như vậy, mình rút ra một lá bài ngẫu nhiên để họ ghi nhớ lá họ chọn. Sau đó bỏ vào giữa như vậy. Tương tự như vậy, mình sẽ nhìn lá bài của mình và bỏ vào giữa. Rồi ok, lật ngửa phần bài này lại và sau đó đan bài vào nhau một cách thoải mái như vậy. Rồi ok. Sau đó cắt bài này và búng tay một cái thì mình sẽ có được hiệu ứng, đó là hai lá bài úp duy nhất. Úp lại như vậy. Và đó là lá khán giả chọn và lá của mình trong bộ bài hết sức bình thường như vậy. Với trò này mình có thể để khán giả xào lên và sau đó cắt ra hai phần, lựa chọn một trong hai phần. Sau đó để họ đưa xuống bàn hoặc đưa ra đằng sau, rút ra một lá bài ngẫu nhiên. Tương tự như vậy, mình đưa xuống bàn hoặc đưa ra đằng sau, rút ra một lá bài, nhưng mà thay vì việc mình rút ra như họ, mình sẽ lật ngửa phần bài trên đầu, úp hai lá bài trên đầu lại và lấy ra lá bài trên đầu như vậy. Rồi sau đó để họ ghi nhớ lá họ chọn và bỏ vào giữa. Mình sẽ có được lá bài họ chọn úp ở giữa như vậy. Và lá bài này mình sẽ xem này. Lá bài này thực ra không quan trọng nha. Bỏ vào giữa. Và lật ngửa phần bài của khán giả. Sau đó đan bài vào nhau. Và bí mật mình sẽ hơi check như vậy. Đó, để che đi việc họ nhìn thấy những lá bài ngửa. Rồi ok. Check một chút. Rồi sau đó mình đẩy vào thôi. Và mình cũng có thể cắt bài này. Sau đó búng tay và xòe bài ra như vậy. Thì mình sẽ có được hiệu ứng, đó là hai lá bài úp duy nhất. Và đó là lá bài của khán giả và lá bài của mình lựa chọn. Trong bộ bài đều lật ngửa như vậy. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị một từ quý bên dưới và một từ quý bên trên như vậy. Mình sẽ bắt đầu chẻ bài, thả bên từ quý xuống trước và chẻ bài một cách bình thường. Và sau đó phần từ quý mình thả xuống sau cùng như vậy. Như vậy là mình giữ được một từ quý trên đầu và dưới cuối. Sau đó mình đưa bộ bài cho khán giả và quay người đi. Yêu cầu họ phát ra 4 phần bài. Đây là từ quý này, phát ra như vậy. Lúc này mình cũng có thể yêu cầu họ phát xuống ngẫu nhiên, tụ thì 2 lá, tụ thì 3 lá và tụ thì 4 lá. Ngẫu nhiên chính họ là người thực hiện. Rồi và khi gần hết phần này có tứ quý, mình sẽ yêu cầu họ bây giờ hãy phát lần lượt từng lá bài một như vậy. Và mình sẽ có được một từ quý dưới cuối và một từ quý trên đầu. Sau đó mình yêu cầu khán giả hãy lựa chọn một trong 4 phần bài bất kỳ. Ví dụ họ lựa chọn phần bài này nhé. Và để họ lựa chọn ra một lá bài ngẫu nhiên, ví dụ 9 cơ. Sau đó yêu cầu họ hãy đặt lên trên đầu một trong 4 phần bài. Ví dụ họ đặt vào phần này nha. Và sau đó mình yêu cầu họ cắt bài một lần. Thì bí mật đó là hai lá bài tứ quý sẽ kẹp ngay lá bài khán giả lựa chọn. Đó là bí mật trò này. Gom lại như vậy và cho vào giữa như vậy. Sau đó cắt bài. Với động tác này sẽ không ảnh hưởng đến kết quả của trò này. Cuối cùng bạn chỉ việc xòe ra và tìm ngay đến lá bài kẹp giữa hai tứ quý như vậy. G và Q. Đó là lá 9 cơ, lá bài khán giả lựa chọn. Đừng chia sẻ cho bạn bè và người thân biết, bởi vì đây là một trò ảo thuật đánh lừa họ. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị hai phần bài tương ứng: 10 đen này, 9 đỏ này, 6 đen này, 3 đỏ này.
ca đen, 10 đỏ như vậy, tương ứng với nhau đến hết. Sau đó mình cũng có thể cho khán giả cắt bài thành 2 phần như vậy. Với động tác này sẽ không ảnh hưởng đến kết quả của trò này. Và mình sẽ cho khán giả lựa chọn một lá bài bất kỳ. Ví dụ lá bài này. Mình sẽ điều khiển phần bên trên tại vị trí lá bài họ chọn xuống dưới. Và sau đó mình sẽ dựa vào lá bài trên đầu và dưới cuối như vậy. 7 đỏ và 8 đen. Mình sẽ xòe bài và tìm ngay đến lá bài tương ứng. 8 đen này và 7 đỏ như vậy. Thì lá bài kẹp giữa đó là 5 cơ. Như vậy lá bài tương ứng đó là 5 rô. Và chắc chắn đó là lá bài khán giả được chọn. Sau đây là một trò ảo thuật giúp bạn tìm ra chính xác lá bài khán giả được chọn mà không cần sử dụng bất cứ một kỹ năng gì. Hãy lưu video này lại. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị 2 từ quý bất kỳ Q và K như vậy. Một từ quý trên đầu và một từ quý dưới cuối. Để tạo cảm giác bộ bài được chẻ lên một cách lộn xộn, mình sẽ chẻ bài như vậy. Thả phần bên từ quý xuống trước, sau đó chẻ bài. Và cuối cùng thả phần bên từ quý xuống sau như vậy. Ok. Và như vậy mình giữ được một từ quý trên và dưới. Sau đó mình đưa bộ bài cho khán giả và mình sẽ quay người đi nha. Để tạo một hiệu ứng rất là hay, đó là chính khán giả là người thực hiện. Yêu cầu họ phát ra 4 phần bài. Phần này là từ quý này, sau đó phát ra như vậy. Có thể yêu cầu khán giả phát ra tụ thì 3 lá này, tụ 2 lá này, tụ thì 4 lá. Chính họ là người thực hiện. Đó. Ok. Và khi gần hết, bởi vì phần bài này có từ quý, chính vậy là mình yêu cầu họ phát lần lượt từng lá bài một như vậy. Rồi và bây giờ mình sẽ có được một phần trên này có từ quý và dưới cuối có từ quý. Sau đó mình yêu cầu khán giả hãy lựa chọn một trong 4 phần bài bất kỳ. Ví dụ họ lựa chọn phần bài này nhé. Và để họ lựa chọn một lá bài ngẫu nhiên trong phần bài đó. Ví dụ 6 tép, đó là lá bài họ chọn. Sau đó mình yêu cầu họ hãy đặt vào một trong 4 phần bài. Ví dụ họ đặt vào phần bài này nhé. Và họ cầm lấy phần bài đó, sau đó cắt bài một lần như vậy. Thì bí mật đó là kẹp giữa là Q và K như vậy. Ok. Q và K kẹp giữa lá bài họ lựa chọn. Chính họ đặt vào một trong 4 phần bài nha. Như vậy. Và sau đó để vào giữa. Rồi bây giờ mình sẽ quay người lại nha. Mình có thể để họ cắt bài thành 2 phần một cách tùy ý như vậy. Và động tác này không hề ảnh hưởng đến kết quả của trò này. Sau đó mình chỉ việc xòe ra và tìm ngay đến lá bài Q và K và lấy ra chính xác lá bài họ lựa chọn. Thì đó là trò này. Đây là một trò ảo thuật. Mình cho khán giả xào bài và lựa chọn một lá bài bất kỳ. Và sau đó mình sẽ xào bài lên một cái lộn xộn như vậy. Bây giờ mình sẽ bắt đầu úp ngửa các lá bài vào nhau một cách ngẫu nhiên như vậy. Rồi và mình sẽ bắt đầu cho khán giả xem này. Có những lá bài ngửa và úp. Cũng có thể có những lá bài úp và ngửa. Hoặc có một vài trường hợp này ngẫu nhiên như vậy, ngửa như vậy. Và bây giờ mình sẽ búng tay một cái như vậy. Thì tất cả các lá bài đều úp lại, ngoại trừ lá bài khán giả chọn. Và kết thúc của trò này đó là mình sẽ có được 2 phần, một nửa đỏ và một nửa đen như vậy. Đầu tiên mình có thể để khán giả xào bài lên một cách thoải mái như vậy. Sau đó để họ lựa chọn một lá bài bất kỳ. Ví dụ lá 7 tép. Mình sẽ kiểm soát lá họ chọn lên trên đầu bằng cách làm dấu bằng ngón út như vậy. Và sau đó mình sẽ lật ngửa bộ bài. Đương nhiên là trong quá trình biểu diễn mình sẽ chếch bài lên như vậy để khán giả không nhìn thấy mình thực hiện động tác gì. Và trong quá trình đó mình sẽ tách ra 2 phần đỏ đen. Lấy phần đỏ này, lật ngửa lại, tiếp tục phần đen này, lật ngửa lại như vậy. Đó, mình chỉ việc dựa vào màu và sau đó lật ngửa lại thôi. Và đến lá bài cuối cùng, mình sẽ điều khiển lá họ chọn lên trên như vậy. Sau đó lật ngửa bộ bài. Và bây giờ sẽ là như vậy. Những lá bài úp đều là những lá bài đen và những lá bài ngửa đều là đỏ. Và lá bài cuối cùng đó là lá bài khán giả chọn. Sau đó mình sẽ check cho khán giả nhìn thấy này.
cắt phần bên trên, ngửa úp, tiếp tục cắt phần bên dưới, úp ngửa. Và đến lần thứ 3 mình sẽ cắt đoạn giữa như vậy. Đó là đoạn giao thoa giữa hai phần úp vào với nhau và mình sẽ có một cái dấu. Ok, cắt ra như vậy. Sau đó điều khiển phần bên trên xuống dưới. Và kết quả đó là mình sẽ có được một lá bài úp duy nhất. Mình chỉ việc lật ngửa bộ bài và sau đó trải ra như vậy thì khán giả sẽ nhìn thấy một lá bài họ lựa chọn lật ngửa duy nhất. Và sau đó mình tách hai phần bài ra như vậy. Và cuối cùng có được những lá bài đen đỏ tách ra hai phần.